Khi thế giới không chỉ còn sự đẹp đẽ lộng lẫy mang tên các hoàng tử nữa mà thay vào đó là các pháp sư với những khả năng siêu nhiên và độ cuốn hút khiến nhịp tim tăng vèo vèo. Tiếng nói từ trung tâm không gian mạng Viettel. Nếu như trong các câu chuyện cổ tích, thế giới phù thủy hiện ra trong tưởng tượng của chúng ta là những người mặt mũi xấu xí, đáng sợ thì hãy gấp chuyện lại và mở những bộ phim sau đây ra xem để ngắm những chàng phù thủy đích thực với khả năng sát thương trái tim không khác gì cách diệt ma trừ yêu. Bản quyền thuộc về trung tâm không gian mạng Viettel. 1. Bất Phụ Như Lai. Bất Phụ Khanh, Ngưu Tự Phiên. Trung Quốc là một đất nước có bề dày về lịch sử và văn hóa nên đời sống tín ngưỡng, tâm linh cũng rất phong phú. Bạn đang nghe tiếng nói nhân tạo của trung tâm không gian mạng Viettel. Giọng đọc được phát hành bởi trung tâm không gian mạng Viettel. Đó chính là những chất liệu đa màu sắc để tạo nên những thước phim nổi tiếng về thế giới phép thuật. Giọng đọc được nghiên cứu và phát triển bởi các kỹ sư trung tâm không gian mạng Viettel. Mở đầu cho những nam thần pháp sư là Ngưu Tự Phiên với Bất Phụ Như Lai, Bất Phụ Khanh. Khi anh chàng vẫn chưa xuống tóc đi tu, bộ phim Bất Phụ Như Lai, Bất Phụ Khanh, Vô To Vu Ha, Vô To Yêu được chuyển thể từ tiểu thuyết ngôn tình Đức Phật và nàng của tác giả Trân Sơn Di. Bản quyền thuộc về trung tâm không gian mạng Viettel. Tiếng nói từ trung tâm không gian mạng Viettel. Nội dung phim xoay quanh câu chuyện tình yêu khắc cốt ghi tâm của ngài Tình, Dương Trác, cô gái đến từ thế kỷ 21, xuyên không về quá khứ, và Komara Jiva, vị đạt ma cao tăng, Ngưu Tự Phiên. Tình yêu không lãng mạn, ngọt ngào như trong những phim chuyển thể ngôn tình khác, cũng không được tự do, làm chủ cảm xúc của mình như mô típ thời hiện đại. Giọng đọc cung cấp bởi Tập đoàn Công nghiệp Viễn thông Quân đội Viettel. Để có thể cảm được tình yêu giữa hai thế giới có thực mà như xa cách trùng điệp này, cần có sự nhẫn nại của tu hành, lại cần có một trái tim đa cảm của giới hồng trần mới thấm thía hết những cung bậc tình cảm hai người dành cho nhau. Cảm ơn bạn đã sử dụng dịch vụ của trung tâm không gian mạng Viettel. Dàn diễn viên trong Bất Phụ Như Lai, Bất Phụ Khanh. Dương Trác trong vai ngài Tình, một cô gái xuyên không về quá khứ cùng tình yêu khắc cốt ghi tâm. Cảm ơn bạn đã sử dụng dịch vụ của trung tâm không gian mạng Viettel. Mối lương duyên trùng trùng trở ngại giữa ngài Tình và vị cao tăng. Ngưu Tự Phiên tuy tuổi đời lẫn tuổi nghề còn trẻ nhưng thần thái và cốt cách anh thể hiện thì xứng tầm một vị cao tăng. Bản quyền thuộc về trung tâm không gian mạng Viettel. Giọng đọc được phát hành bởi trung tâm không gian mạng Viettel. Muốn chững chạc có chững chạc, muốn điềm tĩnh, uy nghi có điềm tĩnh, uy nghi, lại pha vào trong cả ánh mắt chợ ái của nhân duyên. Tạo hình đạt ma cao tăng của Ngưu Tự Phiên. 2. Pháp sư vô tâm, Hàng Đông Quân nhân sinh. Nếu như lần đầu gặp gỡ, phải chăng cho ta gặp Hàng Đông Quân sớm hơn. Hàng Đông Quân, nam thần mới của điện ảnh Hoa ngữ, từng đốn tim fan bởi vai diễn cậu ba Dịch Liên Khải đẹp trai, bá đạo nhưng cũng rất si tình trong nhân sinh. Nếu như lần đầu gặp gỡ, cảm ơn bạn đã sử dụng dịch vụ của trung tâm không gian mạng Viettel. Cảm ơn bạn đã sử dụng dịch vụ của trung tâm không gian mạng Viettel. Dịch Liên Khải và Tần Tan trong bộ phim Ngược Tâm của Phỉ Ngã Tư Tồn. Đã vô tình uống nhầm một ánh mắt thì cơn say theo cả đời. Cảm ơn bạn đã sử dụng giọng đọc nhân tạo của Viettel. Lỡ yêu Dịch Liên Khải rồi thì làm sao có thể thoát khỏi lưới của pháp sư vô tâm. Vô tâm là một pháp sư mang trong mình khả năng không già, không chết, cũng không biết mình là ai, đến từ đâu. Vô tình anh gặp được Nguyệt Nha, Kim Thần, trên đường bỏ nhà đi vì bị cha mẹ ép hôn, và từ đó họ vẽ nên bức tranh về một gia đình nhỏ ấm áp, hạnh phúc. Bản quyền thuộc về trung tâm không gian mạng Viettel. Cảm ơn bạn đã tin tưởng sử dụng dịch vụ của trung tâm không gian mạng Viettel. Dù bộ phim cũng ngược và thương tâm không kém nhưng nó mang đến cho người xem nhiều ý vị về tình yêu, hóa ra tình yêu nó chỉ cần như thế thôi. Hàng Đông Quân trong Pháp sư vô tâm. 3. Mục sư, Kang Jong-un. Hàn Quốc cũng là một đất nước ở châu Á với những tín ngưỡng thờ thần linh đa dạng. Giọng đọc cung cấp bởi Tập đoàn Công nghiệp Viễn thông Quân đội Viettel. Bởi vậy đã có không ít những bộ phim làm về đề tài siêu nhiên, về những phép thuật mà trong đó không thể không nhắc đến mục sư Thedie. Với sự tham gia của Pháp sư Hoàng Mỹ Kang Jong-un, dịch vụ tổng hợp tiếng nói được phát triển bởi trung tâm không gian mạng Viettel. Giọng đọc được nghiên cứu và phát triển bởi các kỹ sư trung tâm không gian mạng Viettel. Mỹ Nam và người mê.
Được mệnh danh là thánh sống với vẻ đẹp không gốc chết cùng trí tuệ và nhân cách tuyệt vời, Kang Jong-un thực sự là báu vật vô giá ở mảnh đất trắng đen lẫn lộn của Bi. Trước khi bén duyên với môn nghệ thuật thứ bảy, anh đã từng theo học chuyên ngành kỹ sư cơ khí của trường đại học danh tiếng Ha, từng sải bước chân trên những sàn diễn thời trang danh giá tại Paris để rồi trở thành một hình mẫu diễn viên tiệm cận sự hoàn hảo trong làng giải trí Hàn Quốc. Cảm ơn bạn đã tin tưởng sử dụng dịch vụ của Trung tâm Không gian mạng Viettel. Những hình ảnh ngoài đời của tài tử điển trai bậc nhất xứ Kim Chi. Trong phim, Kang Jong-un vào vai một thầy tu trẻ cùng với người trợ giáo của mình, Kim Il-suk, hợp sức để đẩy lùi những linh hồn ma ám đang trú ngụ trong người một cô bé khi cô gặp tai nạn giao thông. Bạn đang nghe tiếng nói nhân tạo của Trung tâm Không gian mạng Viettel. Chỉ sau 3 ngày ra rạp, bộ phim đã cán mốc 1 triệu vé và hạ bệ pha tuổi Intuition của ông hoàng ra tên Yoo Won. Bạn đang nghe tiếng nói nhân tạo từ Trung tâm Không gian mạng Viettel. Giọng đọc được phát hành bởi Trung tâm Không gian mạng Viettel. Đây cũng là bộ phim đánh dấu sự trở lại của anh trên màn ảnh rộng kể từ sau bộ phim tâm lý cảm động My Brilliant Life 2014 mà anh đóng cùng người tình màn ảnh Song Hye Kyo. Cảm ơn bạn đã tin tưởng sử dụng dịch vụ tổng hợp tiếng nói của Trung tâm Không gian mạng Viettel. Kang Jong-un và Kim Il-suk trong Mục sư người tình màn ảnh Song Hye Kyo. Giọng đọc thuộc bản quyền Trung tâm Không gian mạng Viettel. 4. Chiến nào Maki. Tại Aeon người ta làm pháp sư để giải cứu trái đất hoặc mang đến sự bình yên cho con người, thì pháp sư mà tại Aeon thủ vai lại đáng yêu vô cùng khi làm công việc phép thuật để kiếm thêm thu nhập. Chàng pháp sư đáng yêu nhất thế giới ma thuật. Chiến nào Maki, Let Us Fight, Boxer là bộ phim được chuyển thể từ một bộ Aeon nổi tiếng cùng tên của tác giả In Su. Tiếng nói từ Trung tâm Không gian mạng, Tập đoàn Công nghiệp Viễn thông Quân đội Viettel. Bản quyền thuộc về Tập đoàn Công nghiệp Viễn thông Quân đội Viettel. Nội dung của câu chuyện kể về chàng trai trẻ tuổi tên là Park Bong Fa tại Aeon, có thể nhìn thấy, trò chuyện và thậm chí là chạm được vào hồn ma. Trong quá trình làm việc, Bong Fa gặp được Hyun Ji, Kim So Hyun, là một hồn ma nữ sinh trung học chết vì tai nạn giao thông. Giọng đọc cung cấp bởi Tập đoàn Công nghiệp Viễn thông Quân đội Viettel. Từ đây, Hyun Ji trở thành bạn đồng hành trên con đường trừ ma của Bong Fa. Chuyện tình giữa người và ma từ đó xảy ra nhiều tình huống dở khóc, dở cười. Bản quyền thuộc về Trung tâm Không gian mạng Viettel. Giọng đọc cung cấp bởi Tập đoàn Công nghiệp Viễn thông Quân đội Viettel. Nhưng nhờ vậy, họ hiểu nhau và yêu thương nhau hơn. Chàng pháp sư Park Bong Fa và ma nữ Hyun Ji. Bạn đang nghe tiếng nói nhân tạo từ Trung tâm Không gian mạng Viettel. Tại Aeon là diễn viên, rapper chính của nhóm nhạc Hàn Quốc nổi tiếng 2PM trực thuộc JYP Entertainment. Ngoài khả năng ca hát thần sộ và lấn sân thành công sang mảng diễn xuất, tại Aeon còn có thể sử dụng thành thạo tiếng Anh, tiếng Thái, tiếng Nhật và tiếng Tây Ban Nha. Giọng đọc cung cấp bởi Trung tâm Không gian mạng Viettel. Hơn thế nữa, khi còn tại ngũ trong quân đội, anh còn khiến mọi người nể phục bởi tinh thần và trách nhiệm tham gia nhập ngũ của mình. Cảm ơn bạn đã tin tưởng sử dụng dịch vụ tổng hợp tiếng nói của Trung tâm Không gian mạng Viettel. Dịch vụ tổng hợp tiếng nói cung cấp bởi Trung tâm Không gian mạng Viettel. Những hình ảnh của tại Aeon trong quân đội 5. Phù thủy tối thượng, Benedict Cumberbatch không mang màu sắc phép thuật thần linh kỳ bí như thế giới phim châu Á. Những bộ phim Âu Mỹ với đề tài phép thuật mang đậm dấu ấn siêu anh hùng, với năng lực siêu nhiên để giải cứu vũ trụ. Giọng đọc cung cấp bởi Tập đoàn Công nghiệp Viễn thông Quân đội Viettel. Và nhắc đến pháp sư thì không thể bỏ qua phù thủy tối thượng, Dr. Strange của vũ trụ điện ảnh Marvel, MCU. Dù không phải là fan của MCU thì khi xem phù thủy tối thượng bạn vẫn phải trầm trồ khen ngợi và bị cuốn hút bởi những màn chiến đấu hiểm nguy, nhưng cũng khiến người xem phải bật cười giữa JR. Giọng đọc cung cấp bởi Trung tâm Không gian mạng Viettel. Dịch vụ tổng hợp tiếng nói được cung cấp bởi Trung tâm Không gian mạng Viettel. Strange và thế giới hắc ám. Những hình ảnh của JR Strange trong phim không đẹp cuốn hút như Chris Evans hay phong độ như Tom Cruise, nhưng ở trang bác sĩ phù thủy Benedict Cumberbatch lại có một khí chất điềm đạm và một gương mặt đầy tri thức.
Chẳng thế mà anh đã được chọn mặt gửi vàng đóng những vai diễn của những nhân vật kiệt xuất như Stephen Hawking, Sherlock Holmes, Van Gogh, Benedict Cumberbatch trong vai nhà thám tử đại tài Sherlock Holmes giọng đọc được nghiên cứu và phát triển bởi các kỹ sư trung tâm không gian mạng Viettel. Đẹp tựa tranh vẽ khi phù thủy tối thượng hóa thân vào Van Gogh. Dịch vụ tổng hợp tiếng nói được phát triển bởi trung tâm